TSMC và Broadcom có thể sẽ nuốt chửng Intel. Tình hình hiện tại của Intel không chỉ do chính họ kéo dài tiến độ mà còn có thể liên quan đến chính phủ Mỹ. Năm 2022, để hỗ trợ ngành công nghiệp chip nội địa, Mỹ đã đưa ra gói trợ cấp hàng chục tỷ đô la Mỹ cho ngành bán dẫn. Là một trong những gã khổng lồ trong lĩnh vực này, Intel nhận được phần trợ cấp lớn nhất, bao gồm 8,5 tỷ đô la Mỹ tài trợ miễn phí và 11 tỷ đô la Mỹ khoản vay chính phủ. Có tiền thì có tự tin, vì thế Intel quyết định chi 100 tỷ đô la Mỹ để vực dậy mảng sản xuất chip của mình. Tuy nhiên, theo Reuters, chính phủ Mỹ không hài lòng với việc các công ty nhận trợ cấp mà vẫn đầu tư ra nước ngoài. Điều này khiến khoản trợ cấp hàng chục tỷ đô la Mỹ có thể gặp biến số lớn. Nếu gói trợ cấp này bị cắt, Intel sẽ rơi vào tình trạng nguy cấp, bởi trong năm tài chính năm 2024 vừa qua, họ đã lỗ dòng 18,8 tỷ đô la Mỹ, một cú rơi mạnh so với năm 2023 khi họ vẫn còn lãi 1,7 tỷ đô la Mỹ. Với tình hình này, có thể cổ đông sẽ nghĩ đến việc bán Intel để cắt lỗ. Vì sao TSMC và Broadcom muốn mua Intel? TSMC quá quen thuộc trong lĩnh vực sản xuất chip, nếu họ mua lại bộ phận gia công bán dẫn của Intel, họ sẽ càng củng cố vị trí dẫn đầu trong ngành. Hơn nữa, đây cũng là nước đi chiến lược để ghi điểm với chính phủ Mỹ. Trước đó, TSMC đã xây dựng một nhà máy tại Mỹ và đã bắt đầu sản xuất chip 4 nanomet. Nếu họ tiếp quản luôn các nhà máy hiện có của Intel, ngành sản xuất chip tại Mỹ sẽ nhận được một cú hích lớn. Broadcom có thể không quá quen thuộc với nhiều người, nhưng đây cũng là một thành viên của câu lạc bộ doanh nghiệp bán dẫn nghìn tỷ đô la Mỹ. Cùng với NVIDIA và TSMC, Broadcom chuyên giúp các công ty khác thiết kế chip, điển hình như Google, còn chip AI TPU của họ chính là do Broadcom phát triển. Tuy nhiên, Broadcom lại thiếu kinh nghiệm trong việc thiết kế CPU hiệu năng cao cho PC, trong khi đó lại chính là thế mạnh của Intel. Nếu thâu tóm được Intel, Broadcom sẽ có cơ hội mở rộng mảng kinh doanh của mình. Hơn nữa, việc Broadcom mua Intel cũng có thể mang ý nghĩa thay vì bị cấm, tốt nhất là mua luôn. Bởi vì dù Intel có đi xuống, họ vẫn là một trong hai công ty duy nhất có thể thiết kế CPU x86 hiệu năng cao. Nếu để Intel rơi vào tay đối thủ, Broadcom có thể sẽ bị đe dọa trong tương lai. Thay vào đó, mua lại Intel sẽ giúp Broadcom gia tăng sức mạnh và bảo vệ vị thế của mình. Liệu Intel có bị chia tách? Trước đây, khi nhận trợ cấp, Intel đã ký thỏa thuận với Bộ Thương mại Mỹ rằng nếu họ chia tách mảng gia công bán dẫn, họ vẫn phải giữ ít nhất 50,1% cổ phần để duy trì quyền kiểm soát. Vì vậy, theo một số nguồn tin, chính phủ Mỹ có thể sẽ khuyến khích thương vụ giữa Intel và TSMC, nhưng chắc có thể sẽ phản đối việc doanh nghiệp nước ngoài tiếp quản nhà máy của Intel. Còn về mảng thiết kế chip, Broadcom cho biết họ chỉ mua nếu có người khác mua bộ phận sản xuất chip của Intel trước. Điều này khá dễ hiểu vì Broadcom chỉ muốn thiết kế chip, không muốn làm sản xuất. Hơn nữa, nếu Broadcom mua lại toàn bộ Intel, họ sẽ gặp rắc rối với luật chống độc quyền. Hiện tại, thương vụ này vẫn đang bế tắc, nhưng hãy thử tưởng tượng nếu Intel thực sự bị bán đi, thương hiệu Intel vẫn sẽ được giữ lại, không còn gánh nặng nhà máy. Intel có thể tập trung toàn lực vào thiết kế chip, trong khi việc sản xuất sẽ do TSMC đảm nhận. Điều này có thể dẫn đến một cú bùng nổ về hiệu năng, bởi sản xuất trên tiến trình của TSMC vốn mạnh hơn so với Intel. Về phía người tiêu dùng, điều này có thể lại là tin vui, vì khi thị trường cạnh tranh lành mạnh hơn, người hưởng lợi cuối cùng chính là chúng ta. Nếu Intel mạnh lên, AMD cũng sẽ phải nỗ lực hơn, và điều đó chỉ khiến CPU tương lai của chúng ta càng ngày càng tốt hơn.